Mani Padme Hum, Mani Padme Hum, Mani Padme. Trả hết nợ trần ai cho sớm, ở làm chi đâu ốm liền liền. Nay thầy giả dài hùng điên, đặng lo rước đào xa miền ngục môn. Kết thúc rồi ai ngu ai dài, trần tiêu tàn ai bài ai còn. Phải tu cho vẹn là con, đáp đền cha mẹ mới còn nguyên thân. Đừng có mê tinh thần rồi hết, đừng có buồn cái chết gần kề. Bài này học tỉnh không mê, tạo ra rất khó bỏ bê thầy buồn. Thi bài. Thức dậy học bài bớ trò ngoan, tình thương Phật tử với đạo tràng. Ta cầu Bồ Tát từ hàng đồ, cho trò học đạo được vẻ vang. Học học ráng chăm học mãi hoài, học lìa cảnh tục chốn trần ai. Ở đây chi nữa lưu đầy quả, thầy dặn đêm khuya ráng mật mài. Thầy cầu chúc đạo được bình an, học tu chân lý thấy rõ ràng. Sáng ngời khắp cả nào ai biết, soi đường tắm tối đến Tây Phan. Nhớ rằng lớp học từ hoa sen, bùn nhơ chẳng dính chút bờn phèn. Rạng ngời còn chẳng như miếng giấy, trong hồ mọc tược lại đua chen. Sen đã là sen nhìn thử coi, ta ở bùng nhơ chớ đua đòi. Bùng kia hôi thối ôi thay kề, vượt khỏi bờ hồ rạng hoa sen. Không lắm chút nào nhìn thử coi, tu tâm kiến tánh ráng mà soi. Lược lập bỏ đi hồng trần trượt, biến đổi mau mau nghe thúc còi. Về Tây Phương Phật ở đây chi, ráng nhớ tu tâm và kiên trì. Xà bông của Phật cần tắm gọi, không chịu gọi nhùng để mà truy. Về học đi trò chớ hoài nghi, học tu học Phật ráng kiên trì. Sớm than chiều thở làm chi khổ, cứ thẳng đường về chỗ từ bi. Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Đức thầy xin chúc lành Phật tử ráng học bài cho thuộc, tu cho tốt, đạt thành quả vị cho chính mình, gột rửa sạch sẽ tâm, không vọng, không nhớ buồn vui, không lo lắng, không chỉ trích, không tiêm nhiễm mọi vị, không đậm phá một ai, thì thân tâm được yên tịnh. Đứng ngồi nằm ráng niệm Phật nhiều Phật độ nhiều, niệm Phật ít Phật độ ít, không niệm Phật Phật không độ. Các Phật tử ở tại gia tu học tự mình sám hối, nếu có sai thì sửa chữa, nếu có lỗi thì sám hối. Nam mô Bửu Sơn Kỳ Hương Phật. Đã ôi gìn giữ nước nhà, bây giờ có biết cha già đâu không? Đã rằng thầy tớ mênh mông, một hồn chấm xác biết đâu mà tầm. Hỏi ông tôi hát rầm rầm, mà trong thế sự đều lầm sạch trơn. Đã rằng chú lại có cơn, khi vui thì hát, khi buồn thì ca. Hỏi ông cho biết Di Đà, từ Nam Trung Bắc ai mà giáo khuyên. Đã rằng nghe nói Bắc điên, bây giờ xuống thế chèo thuyền Long Châu.
hỏi ông có biết nhiệm màu con gà nó gáy tại đầu hay đuôi. Đã rằng chú hỏi câu mau, con gà nó gáy phao câu mới kỳ. Hỏi ông cho biết đặng trì, chừng nào gặp đặng sơn kỳ hỡi ông. Đã rằng chú hỏi viễn vong, đông tàn xuân rước phị lòng ước ao. Hỏi ông cho đủ sắc màu, chừng nào châu rống chiếc tàu chạy vô. Đá rằng chú ráng Nam Mô, vội lên một vội nó vô tới nhà. Sám kinh tiểu lão của Đức Bổn Sư. Bài Pháp Lô Tô Châu do Đức Thầy Bần Sĩ Vô Danh ứng khẩu thuyết trong MP3 Lời Lẽ Thánh Hiền Thiền Tịnh Bửu Sơn đăng trên YouTube năm 2020. Lô Tô Châu dòm quanh dòm quốc bực tức lắm rồi, đạo bị quả nhồi đạo đâu có biết, tai ngơ mắt điếc nín lặng được sao. Sống bủa ba đào từ đây sắp tới, thay đổi đời mới tất cả không hay. Phía đông phía tây chưa đầy một chút thì là kết thúc, chết rục hết trơn. Đừng có thua hơn, đừng đờn đừng khẩy, nói ba nói bảy nói sảy nói sàng. Thầy sắp kinh hoàng từ đây sắp đến, thuyền ta ra bến không đậu nữa đâu. Vĩnh viễn đôi câu vì sầu khổ quá, phàm tâm nhân cả đối phó với Ngài. Quên nghĩa quên ân quên mài quên miệt, tu mà không biết tu riết không thành, tu giật tu dành rã bành hết ráo. Thầy về thầy cáo với Phật với tiên, chúng chẳng làm hiền bơi thuyền chi nữa. Ở đây nhiều bữa mấy kiếp mấy đời, chúng chẳng có rời bến mê tục lụy. Họ không mài trí ai ký được cho, cứ sợ đói no miệt mài trơn giả. Nợ không có trả nợ mới lại vay, thầy dặn hàng ngày người đâu có biết. Nói rằng quay xiết thầy khó quá chừng, thầy ở tại rừng thủ ăn trong bữa. Chết nghiêng chết ngựa không có ai hay, khó vậy là thầy đông tây nam bắc. Quỷ vô nó dắt chạm hỡi trừ người, thầy chẳng vui tươi dễ ngươi không được. Nếu ai đầy phước gieo đức đầy ân, thầy đứng ngoài sân giang tay tiếp đón. Còn quà còn món quỷ quái yêu ma, đừng đến gặp ta giang hà quá uổng. Ta đây có ruộng thà là bỏ hoang, đừng có mưu toan xảy sàng chết hết. Nói cho mà biết nam nữ gái trai, nói một không hai nói hoài tới sáng. Đâu phải đem bán mà lại phải rao, nói đặng tu mau chớ không phải chết. Chừng nào được hết nghiệp quả vậy thầy, hỏi thiệt canh chày rung rinh trong dạ. Của mình cao cả không biết được sao, mình cuốc mình đào chôn vàng mấy hũ. Hay ở trong tủ hay ở trong rương, mình biết vàng đường ai mà biết đó. Nghe lời thầy có nói thiệt hay không, cô bác đào đồng ngồi đây chút xíu. Và ngoài kia biểu nếu thích thì nghe, nếu không đừng dè. Mùa hè năm sủ thầy là lĩnh đủ, nước chẳng có nhiều con trâu sớm chiều. Lỡ lan lỡ lối xuống lầy nó lội, nó chết dưới kia
nhờ nước buổi trưa nó về nó tắm, rồi lăn nằm ẩm nó hụp dưới sông, nước chặn cộng đồng khô khan hết ráo, năm sủ thầy báo nức nở như châu, lo chờ đi rầu lúa không có chỗ, nước đâu mà nhổ hộp lúa nó tươi, chuẩn bị đi người đói cơm khát nước, ở miền Cần Đước chết trước nghe chưa, không sớm thì vừa không trưa thì tội, từ đây lề lối mất hết không còn, nói rõ bà con thon von nước mắt, gan bào ruột thắt phải nói lời gì, chuẩn bị tu đi đặng mà tránh khỏi, ta không mong mỏi đó là lệnh trời, hạt cơm tuyệt vời đem đi mà đổ, bây giờ khạc nhổ bừa bãi bao nhiêu, sau đây con diều xớp tha chết hết. Nói lê nói lết nói hết tam ngôn, nói rồi ta đờn, đêm nay thầy khẩy đờn ba đờn bảy đờn sải đờn tăng, tiếng đờn cọc cằn không ai có biết, đặng mà ta siết đồng đạo ráng tu, đừng có dại ngu lu bù chết hết. Chết mà la lết chết hỡi làm chi, chết kẻ sân si tranh bì thật quả, chết cho cao cả có rã địa cầu, chết đất trời đất đứng thâu tài năng tốt đẹp, mình đừng nhỏ hẹp đặng có lên thuyền, ta không Phật tiên nhưng miền thế hệ, cuộc đời bảo vệ xuống chốn chút thôi, ta đã về rồi nhưng mà còn ở, tại vì thiếu nợ bá tánh làm sao, thiếu nợ đồng bào phải lao phải chiến, phải đem phổ biến lời lẽ ngôn từ, phải nói cho dư cho thừa bá tánh, nhưng mà so sánh ôi hỡi con hoài, ta tiếc hằng ngày ra thay quá uổng, mỗi người có ruộng không chịu cày trồng, cứ đứng mà trông trông hoài không thấy, người tu cũng vậy chịu khổ học hành, không ai giật giành người tu cho được, tu ngang tu ngược bị cướp giật đi, tu hành từ bi tu đi theo Phật thì là không chật ai giật được mình, hãy ráng cầu xin nguồn tin ta có, đừng làm chim ó quả độc ác kia, nó hiền cánh khuya giết bầy chim nhỏ, nghe không cho rõ đừng mỏ đừng chuông, đừng có đừng buồn điên cuồng giúp đỡ, nếu mình thiếu nợ thì trả cho xong, đừng chắc lưỡi than ôi rồi ngồi điên dại, sau này nguy hại các bậc biết không, tu vợ tu chồng đặng về cõi Phật, thật là không chật quý báu ngàn vàng, bớ họ bớ hàng chờ coi năm tới, khắp miền thế giới nước kiệt nhà tan, mới thấy khải hoàn hiệp đàn đồng chủng, đâu phải dân cúng xây cất chùa chiền, chỉ có làm hiền tu tâm dưỡng tánh, đó là mình lãnh đức độ cáo xa, chúc cô chú bà thiệt là thương mến, chiếc thuyền còn đến còn chỉ dùm cho, chớ chẳng có lo bòn cho đại cháu, lời này sẽ thấu đến lệnh bề trên, thầy nói không quên dần nền nhỏ giáo, thầy về thầy cáo nói tục giữ hung, ăn hiếp người khùng không chung hiền hậu, đất lành chim đầu ráng dọn nghe trò, về bến tự do lên đò thầy trước,
nói sâu nói trước, nói được hay không, máy tạo vần sông do công trò lập. Mình tu mong gặp Chúa Thánh ra đời, đừng có à ơi mê chơi rượu trí. Quan Âm thọ ký cực khổ lắm người, phúc đức tài dư của bà thì hiền. Bây giờ nhiều chuyện bà cứu chúng sanh, cứu vớt người lành giữ hung bà bỏ. Người nghe cho rõ đừng mượn mỏ chuông, đừng làm người buồn điên cuồng thất bại. Mình đừng giả dại rồi hãy hát ca là con số ba. Nam mô Bụ Sơn Kỳ Hương Phật. Bài cầu nguyện Phật Di Lặc. Thiền tịnh Bụ Sơn, Ấn Tống năm 2021. Bài cầu nguyện Phật Di Lặc. Con quỳ sám hối Phật Ngài, hạ phàm chứng kẻ ngày nay nguyện cầu. Con xin sám hối cúi đầu, lạy Ngài Di Lặc chứng thâu lời nguyện. Lạy trời Phật độ chứng miên, con say mê nhiễm trần miền quá lâu. Nhờ đức Di Lặc về tâu, chúng trần biết lỗi canh thâu tu trì. Lạy Ngài ban phước từ bi, tha cho trần hạ nhiều khi lỗi lầm. Ban cho ân huệ tu tâm, sám hối lỗi lầm tiền kiếp đến nay. Ơn sâu của Phật cao dày, xin dùm trên trước thường lai tha trần. Lạy cầu Bồ Tát gia ân, phước dư huệ rõ ban thân người hiền. Trần gian say đắm biển tiền, gây não say phiền thường phù không vui. Mắt phàm còn quá tối thui, vô minh che lấp ngọt bùi thương yêu. Thân tâm bày đặt cảnh kiêu, không giữ bình đẳng sớm chiều kỉnh dân. Làm người mất trí mất thần, làm sao buổi cuối được gần Phật tiên. Mau mau tỉnh ngộ tu hiền, đúng cho đúng pháp Phật liền chứng minh. Không để ma sắc ma tình, hằng ngày quấn quýt chói mình vụt quăng. Nay con sám hối lòng hằng, để tiêu nghiệp chướng sang bằng công tâm. Từ xưa nay quá sai lầm, tâm mình có Phật mà tầm không ra. Áo hồ nước tình của ta, không chịu gọi tắm để mà quá dơ. Nó có từ thuở bao giờ, có mình có nó đừng chờ đừng trông. Tại người làm chuyện bất công, giữ hung chọc phá dòng sông đục ngầu. Thân con cũng có phúc hào, minh quang chính trực thì nào tối tâm. Nói năng tưởng niệm âm thầm, nguyện cầu trời Phật nơi tâm của mình. Đừng để làm tội mới sinh, nay con sám hối kính trình Phật Vương. Lại Ngài Di Lặc xót thương, nếu không hiểu Phật đoạn trường biết bao. Lo tu như kéo cửa rào, không có ma quái chui vào được đâu. Cuối mùa sám hối đôi câu, lại Ngài Bồ Tát chứng thâu con nguyện. Xác thân còn ở hiện tiền, hồn về tiên cảnh du miền xem chơi. Biến đi biến ở cấp thời, lại xin ơn huệ Phật trời rưỡi ban. Sống còn đặng gặp hồi đàn, thấy Ngài Di Lặc lập làng tấn dân. Phật Vương thấy rõ chuyên cần, gầy đào ông quậy túi thần mang theo. Cứu nguy đời mạc hiểm nghèo, tìm coi dân chúng ai gieo giống lành. Ông ghi để đó phân ranh, ai giữ ai lành xấu sẽ tường tri. Ngày nay đúng đến chu kỳ, Di Lặc tìm kiếm đặng ghi cho Ngài. Quán Âm Bồ Tát thiên thai, động lòng thương xót Phật Ngài biết bao. Hà sang cứu kiếp đồng bào, tấn cùng Di Lặc phúc nào thử dân.
thử xa rồi lại thử gần, Phật Ngài xuất hiện hồn thần của người. Lượng coi phúc đức có dư hay là thiếu thốn, từ từ héo hon, hạ nguồn chắc sẽ tiêu mòn. Quỳ xin sám hối con còn đặng tu, để rồi cấu bờn lấp vùi, phải tu đốt ráo diệt thù thành thương. Trần đời nhiều lỗi nhiều đường, hiểm nguy biết mấy mà vương vẫn hoài. Lòng từ Phật ở thiên thai, thương xót trần hà hiện nay đi tầm. Cuối đời không chịu hồi tâm, tìm chi lối khổ sai lầm mà đi. Gian sang sự nghiệp còn gì, người kia còn giả của thì thiệt đâu. Hay là khanh tước công hầu, học sâu chữ giỏi rồi đâu có còn. Hà ngôn lấp biển dời non, nhờ Ngài Di Lặc cứu con hồng trần. Từ bi sám hối chuyên cần, lạy Ngài Di Lặc hà trần giúp nguy. Ngài cười trần thế ngu si, gần ngày đã chết vậy thì không lo. Người tu Phật hiện ban cho, tới cơn hoạn nạn hóa đò đưa đi. Trên vai ông gánh cành đào, sau lưng quậy túi lè mau lâm miền. Bây giờ đang kiếm Phật tiên, ngày xưa lầm lỗi hạ miền phạt răng. Lập công vơi hết khó khăn, vừa tu vừa trả nợ trần quá lâu. Căng tiên bị xuống tụt hầu, tìm coi bậc ấy ở đâu chỗ nào. Hồi tâm sám hối mau mau, nếu chúng căn Phật ngày nào bỏ đâu. Bỏ trong túi báu về chầu, Phật còn tìm nữa người đâu có tường. Xuống trần phá rạch khai mương, tìm đâu tiên trước xa đường quá lâu. Nam mô Di Lặc về tâu, Phật thầy tìm cách canh thâu đem về. Quan Âm đại sĩ chuẩn phê, căn tiên còi Phật rủ về cùng đông. Nếu đúng trần hà mênh mông, hình người hồn thú đừng trông phản hồi. Ngương cùng còn nặng người ơi, Phật đâu có rước cái đời ngũ si. Chúng căn tiên Phật vậy thì, nó bậc tịnh sớm Ngài ghi chép rồi. Nếu còn sót lại dân ôi, tìm ra cho được con đời dân vương. Ngày sau nói lại nhà đường, lập đời thượng cổ vua vương trị vì. Ba ngày Di Lặc đã đi, làm vua Phật quốc trị vì thế gian. Trần nào hung dữ phi tan, trần đó hộ Phật rõ ràng biết nhiêu. Chờ đời vua Thuẫn vua Nghiêu, phàm đời vua chúa làm tiêu sơn hà. Theo đường của lũ yêu ma, không nên danh phận đời mà làm chi. Ba ngày Di Lặc cứu trì, dân an quốc thời từ bi tu hành. Ai ai cũng biết làm lành, không còn hung ác giật giành như nay. Cuối sinh Di Lặc lập đài, nhìn người dù tợ ăn mày cũng thương. Từ từ trời đổi tuyết sương, diệt tiêu hung ác lại cường bào tâm. Sống còn tạo tội sai lầm, không tu nào hiểu cái tâm thiệt thà. Cứ xài tâm quỷ tâm ma, nay vậy mãi khác hít hà chối chăng. Ngày nay sung sướng ai bằng, ngày mai khổ não trở lăng la làng. Trách trời trách Phật kêu oan, động lòng Di Lặc hà sang cấp kỳ. Màn này Ngọc Đế sai đi, lựa thật chó rặt vậy thì giống dân. Người nào mang ánh sắc thần, tấm lòng sáng suốt biết ân biết người. Đem về ngương thượng vui tươi, Ngài vâng lệnh hỡi vui cười ra đi. Cười hoài không biết nói chi, Ngài dùng muốn phép đặng thì thử dân. Người hung như thể xà bần, còn tạo gián ác xa lần vùi chốn. Than ôi bao cảnh dập dồn, tu đi mới thấy ai tồn ai vong. Cúi đầu xin Phật đại lòng, hộ cho trần hạ tội chồng cũng tan.
cầu xin khắp cả thế gian tỉnh mau ngồi dậy thắp màn phủ che, qua cơn nắng hạn mùa hè hết còn nồng nực Phật che được rồi. Nhìn xem Di Lặc đứng ngồi, Ngài cười cho chúng nổi trôi như bèo, ngu si không biết chống chèo, rơi vào biển bạc rừng đèo tiền muôn. Lắng tâm học đạo đừng buồn, Ngài cười bá tánh cuối đời còn ngu, nghe ta đừng có hiềm thù, Phật cười cho chúng hết thù hóa thương. Nay con sám hối Phật vương, từ rầy con đổi Tây phương gần kề, không còn tạo chướng u mê, nặng nề đón rước con về tấn dân. Hào quang Phật hóa sáng ngần, rồi coi xóa tội dày thời cho con, nghiệp xưa chắc cũng hao mòn, nếu con quyết chí không còn bao nhiêu. Ngài xin trên luật thiên điều, chúng sanh biết lỗi ít nhiều Phật tha, cũng nhờ đức của Phật bà, kiếm tìm biển khổ ta bà vớt lên. Ân sâu con lấy gì đền, chỉ lòng nhớ Phật đừng quên hằng ngày. Tấm lòng khăng khái không phai, cầu xin đức Phật kề vai hộ trì, phàm gian mắc tội chi chi, ngày đại ân xá cứu nguy loài người. Như cây khô héo được tươi, tưới bằng nước tình thân người cũng trong. Tài con ăn ở ngược dòng, cho nên phải chịu não nồng gây go, đòi ơn chư Phật chờ đò, ở chi trần hà gây go trăm điều. Cúi đầu lạy bái kính yêu, trước nhờ đại lệnh thiên điều của cha, vai mang lục từ Di Đà, với Ngài Di Lặc cùng bà Quan Âm, vớt con dưới biển hố hầm, bây giờ sáng rạng mê tâm không còn. Lạy xin Phật chứng lòng con, sám này con nguyện làm tròn hành y. Thi bài. Hà ngôn gần hết gặp phong ba, thử phạt chúng sanh đó hãy mà, ai hiền ai thảo Ngài phân giải, ai mất ai còn lọc mới ra. Dập vùi ngân hà kể xiết chi, bệnh đau chết thảm đó vậy thì, cũng do người tạo nên mới lạnh, say mê đắm nhiễm cảnh thế chi. Tà ma quỷ lòng lúc ngôn tàn, nó biết gần ngày Phật hà sang, trời sai binh tướng đang trần trị, nó cố vẫy vùng đặng phi tan. Chánh đâu cho khỏi trần gian ơi, mảy long không lọt mắt của trời, gieo ít gây nhiều ôi phải hưởng, của ai nấy nhận khắp mọi nơi. Nguyện Phật hồi tâm tu kịp giờ, linh hồn xác thể khỏi chơi vơi, an vui tu tình đời ta mất, nói năng hiền hậu ngọc là lời. Một phút nghĩ mình hối được thân, tịnh tâm xa biệt bến hồng trần, mê mang nhiều kiếp nên vùi dập, phải biết mình tu tứ trọng ân. Tỉnh rồi mới biết khí lạc quan, thần suy quỷ loạn chẳng có an, làm sao điều đồng y như một, nếu mình thấy được đó kho tàng. Nhẹ mình thoát khỏi cảnh gian nan, ngủ dậy thức tu chớ mơ màng. Phật pháp thương mình hằng hóa độ, tâm lòng thân xác tờ hào quang. Sống chết do mình chớ do ai, vô thường quá rõ nó kề vai. Mình tu giải thoát không vướng bận, chết sống do mình rạng ngày mai. Ta gần bỏ xác hồn về rồi, tới cảnh Tây phương thật vui thôi. Xác trần mục mạc đâu có kể, nay lìa thoát khỏi cảnh nội trôi. Lạy cầu Di Lặc biết bao nhiêu, Ngài ban phước huệ chúng thật nhiều, lòng từ sáng suốt ôi nhìn thấy, nguyện hành đạo quả nghiệp tội tiêu. Cuối sinh Di Lặc buổi chiều tàn, con cũng biết Ngài già không an, bá gia bá tánh đang đói khổ, say mê vùi dập bị gian nan. Lập xong hết loài người trong buổi, Ngài an tâm lần chuỗi quay về,
suối trần bể trượt hết mê, trần đồ Phật thử tràn trề thấy phơi. Ai chửi Phật mắng trời hoài trước, người say mê ngang ngược chết liền. Thử coi ai giữ ai hiền, số trời Phật nắm sinh quyền thiên cơ. Ngày nay hạ thế bất ngờ, cảnh trần rửa sạch phất cờ lập dân. Ai cố gắng chuyên cần thoát kiếp, ngày hôm nay còn dịp nguyện cầu. Nguyện tâm bình luận đôi câu, Di Lặc xuất thế có tâu Ngọc Hoàng. Cùng Ngài Bồ Tát Hà Sang, Quan Âm Đại Sĩ từ hàng ra đi. Cùng Phật Di Lặc từ bi, Ngài cười thương chúng dạy thì tịnh tâm. Trần gian siêu việt kiếm tầm, người còn đông đảo sai lầm biết nhiêu. Bạn ra muôn phép quy điều, Phật Thầy giáo đạo réo kêu trần đời. Nếu ai muốn được thành thơi, vâng lệnh Phật trời tu niệm lẹ đi. Ngộ tâm quay lại cấp kỳ, như mình cầm sắc nặng thì trên tay. Vụt quăng nó xuống bỡ ai, thì thân nhẹ nhõm chuyển lay quay về. Bút cầm vâng lệnh thầy phê, công ông Di Lặc nặng nề biết nhiêu. Khuyên dân ăn ở một chiều, thứ đồ dao búa kéo rìu tan xương. Ngài Di Lặc mở trường dạy đạo, qua những cơn giông bão đây rồi. Thử dân xem thử dân ơi, nếu thật con trời dân Phật đem lên. Đằng xây đắp lại cội nền, lập dân Phật quốc tụi tên rõ ràng. Không còn cái cảnh gian nan, âm mưu toan tính trần gian nữa gì. Trường Di Lặc mở thì sắp tới, cầu nguyện cho thế giới thanh bình. Dân hiền tập học sự kinh, làm dân Phật quốc trọn tình với nhau. Sống hết bủa bao, sống hết bủa ba đào nổi dậy. Người không còn trông cậy với ai, tự làm có chút đằng nhai. Qua cơn bị cực thới lai thanh bình, người chọn giữ đức tin trọn vẹn. Tâm hiên ngang không thẹn với đời, tâm mình mãi mãi thảnh thơi. Con người chính thật người trời không sai, Đức Di Lặc lập đài sáng rạng. Khắp năm châu bè bàn quay về, địa cầu có một xứ quê. Nam phương có Phật cận kề dày răng, ráng sám hối lòng hằng sống sót. Lọc cho sông cấu bọt trong bình, từ đây giữ vẹn niềm tin. Lo tu kiểm lại tâm mình đừng sai, lòng nhân đức hàng ngày tắm rửa. Quyết khi sinh là tựa bồ đề, lúc nào cũng tỉnh đừng mê. Phật vương tiếp rước đem về tân dân, tu đừng có phụ ân ai hết. Nếu mạng trần có chết không buồn, tâm linh như kiệu ức muôn. Đừng nên suy nghĩ tâm cuồng rối rắm, phải nhớ việc âm thầm tu sửa. Phật ra đời đất ngửa trời nghiêng, thầy còn giả dài giả điên. Lại cầu Phật pháp hạ miền cứu dân, Phật cùng lập đài thần trở lại. Người thông minh ngài đời đem về, phục hồi trở lại xứ quê. Xong rồi đất nước bồ đề Phật lui. Cảm ơn quý thính giả đã xem hết video của Thiên Tâm Linh. Quý thính giả nghĩ gì sau khi xem xong video, hãy để lại ý kiến của mình ở phần bình luận bên dưới mỗi video. Nếu yêu mến chương trình hãy bấm like và chia sẻ để giá trị được lan tỏa nhiều người hơn. Đừng quên bấm đăng ký kênh và bật chuông thông báo để xem thêm nhiều video hay và hữu ích mỗi ngày từ chúng tôi bạn nhé.